Bản đồ NATO tại Bắc Cực. Phần xanh dương đậm và xanh dương nhạt là các nước NATO gồm Mỹ, Canada, Đan Mạch thông qua Greenland, Iceland, Na Uy, Phần Lan và Thụy Điển. Màu đỏ là Nga. Cuộc chiến Ukraine đã làm một điều mà Nga không ngờ tới. Nó giúp NATO hoàn tất mảnh ghép cuối cùng ở Bắc Âu. Phần Lan và Thụy Điển, hai quốc gia trung lập suốt nhiều thập kỷ, đã chính thức gia nhập NATO. Kết quả là Bắc Băng Dương và biển Baltic gần như trở thành sân nhà của NATO. Tàu thuyền đi lại trong khu vực GUK Gap đều nằm dưới sự giám sát của NATO.